Khi mà đọc cái tin đó là Mỹ cấm công dân Lào nhập cảnh, phản ứng tự nhiên của nhiều người là rất khó hiểu. Lào là một quốc gia nhỏ, không gây chiến, không có xung đột với Mỹ, cũng không phải là một điểm nóng khủng bố gì trên bản đồ thế giới. Vậy mà vì sao Lào lại nằm trong danh sách bị cấm, thậm chí là cấm hoàn toàn, cấm ngang hàng với những quốc gia bất ổn nghiêm trọng? Điều gì đang xảy ra với Lào và sự thật thì như thế nào? Điều đầu tiên chúng ta cần phải làm rõ, Mỹ không tuyên bố Lào là mối đe dọa, họ không nói Lào có khủng bố, không nói Lào nguy hiểm, cũng không gán cho Lào bất kỳ một nhãn hiệu cực đoan nào. Lý do được Mỹ đưa ra rất là hành chính và rất là thủ tục kỹ thuật, nhưng lại mang tính quyết định. Lào bị đánh giá là có những thiếu sót kéo dài và nghiêm trọng trong công tác sàng lọc, kiểm tra và chia sẻ thông tin. Dịch câu này ra ngôn ngữ đời thường thì rất đơn giản. Mỹ cảm thấy họ không đủ thông tin để biết chính xác một người mang hộ chiếu Lào là ai, đã từng làm gì, đã đi qua đâu và có rủi ro hay không. Với một quốc gia coi an ninh là số 1 như Mỹ, chỉ cần không chắc chắn thôi thì họ chắc chắn sẽ cấm. Nói cách khác, vấn đề không nằm ở con người Lào mà nằm ở khả năng kiểm soát thông tin về con người. Người Lào thì vẫn hiền hòa và đáng yêu như bình thường. Trong thế giới hiện đại, nơi an ninh được đo bằng dữ liệu, sinh trắc học và khả năng truy vết, một quốc gia quản lý chưa tốt như Lào mặc nhiên bị đánh giá là có rủi ro cao, dù bản thân họ thì không muốn gây ra rủi ro ấy. Và hộ chiếu Lào là một nỗi lo an ninh kiểu Mỹ. Đối với Mỹ thì hộ chiếu không chỉ là tờ giấy cho phép nhập cảnh, nó là một tập dữ liệu, trong đó có lịch sử di chuyển, trong đó có dấu vết sinh trắc học, trong đó có hồ sơ tư pháp và trong đó có khả năng xác minh chéo với các cơ sở dữ liệu quốc tế. Vấn đề của Lào là hệ thống quản lý những thứ đó còn hạn chế. Không phải vì Lào không muốn làm tốt hơn mà vì năng lực của họ, vì tiền của họ, vì hạ tầng của họ còn nhiều giới hạn. Lào không phải là chưa cố gắng số hóa dân cư, nhưng mức độ hiện đại ngày nay thì vẫn chưa đủ, chưa đồng bộ và chưa đạt chuẩn mà các nước như Mỹ yêu cầu. Trong nhiều năm gần đây họ đã bắt đầu cấp giấy tờ tùy thân có ảnh, cải tiến hộ chiếu phổ thông và thử nghiệm xây dựng cơ sở dữ liệu dân cư điện tử ở một số đô thị lớn. Tuy nhiên quá trình này vẫn diễn ra chậm và không phủ đều trên cả nước, chủ yếu do yếu tố địa lý và điều kiện phát triển của đất nước. Bởi vì đây là một quốc gia có địa hình đồi núi chiếm phần lớn diện tích, dân cư thì phân bố rải rác, nhiều bản làng nằm rất xa trung tâm hành chính. Giao thông thì khó khăn, hạ tầng viễn thông thì chưa đồng đều, trong khi nguồn tài chính, nguồn nhân lực công nghệ còn hạn chế, khiến việc thu thập, cập nhật, kết nối dữ liệu dân cư gặp rất nhiều trở ngại. Ở không ít nơi, việc quản lý thông tin con người vẫn mang tính thủ công, tức là hỏi gì thì đáp nấy, dữ liệu lưu trữ rời rạc và chưa được kết nối tức thời với hệ thống trung ương. Vì thế nên việc chia sẻ thông tin an ninh với Mỹ và các nước phương Tây còn ít. Với Mỹ thì điều này đồng nghĩa với một rủi ro tiềm ẩn. Nếu mà chẳng may có vấn đề gì xảy ra, họ khó truy ngược, khó xác minh và khó xử lý. Và trong tư duy này, Mỹ không xử lý được rủi ro sau này thì tốt nhất họ sẽ ngăn từ đầu. Và thêm một lý do nữa, một lý do rất bình thường mà Mỹ đang cấm nhập cảnh đối với người Lào thì cũng giống như nhiều nước khác thôi. Đó là họ cấm không phải vì bom đạn hay khủng bố gì cả, mà vì nhiều người sang Mỹ rồi không chịu về. Kịch bản quen thuộc sẽ là như thế này. Công dân của một nước nào đó xin visa rất đàng hoàng, sang Mỹ học, du lịch hoặc là đi thăm người thân. Lúc vào thì hợp pháp, nhưng đến khi visa hết hạn, thay vì xách vali về nước, họ lại, ở lậu và ở lâu. Ở quá hạn, ở bằng đủ mọi cách. Và khi Mỹ muốn trục xuất thì bắt đầu rắc rối, vì giấy tờ khó xác minh, vì nước sở tại không phối hợp nhanh hoặc đơn giản, thủ tục kéo dài năm này qua năm khác. Với Lào, trong các báo cáo di trú của Mỹ, nước này bị xếp vào nhóm có tỷ lệ người quá hạn visa khá cao so với quy mô dân số. Nghĩa là không phải quá nhiều người Lào ở lại, nhưng mà tính trên tỷ lệ thì lại rất là đông. Xét trên tổng số người sang Mỹ thì tỷ lệ vi phạm không nhỏ. Thêm vào đó thì việc phối hợp giữa hai bên để đưa những người này quay về Lào lại không trơn tru, không nhanh, không hiệu quả theo tiêu chuẩn của Mỹ. Mà với Mỹ thì việc này là không chấp nhận được. Triết lý rất đơn giản. Luật là luật, anh vào Mỹ là vì Mỹ cho phép. Vì vậy anh phải rời nước Mỹ khi nước Mỹ yêu cầu. Không có chuyện nấn ná, không có chuyện ở lại, ở tạm, cũng không có chuyện ở lậu rồi chờ hợp thức hóa. Thế nên khi một quốc gia bị đánh giá là không kiểm soát được đầu ra, nghĩa là để công dân của mình sang rồi ở lại quá hạn mà không xử lý xong, thì trong mắt chính quyền Mỹ, cách giải quyết nhanh nhất, ngắn gọn nhất là gì? Đó là chặn luôn từ đầu, là cấm luôn, không cho vào nữa thì khỏi phải đau đầu cái việc tìm kiếm và trục xuất về sau. Một điều cần phải hiểu đó là lệnh cấm của Mỹ không hẳn là vĩnh viễn. Nó chỉ là một thứ để gây sức ép. Mỹ muốn gửi thông điệp rất rõ ràng, nếu muốn công dân được nhập cảnh, quốc gia đó phải cải thiện hệ thống giấy tờ, nâng cấp quản lý dữ liệu và hợp tác chặt chẽ hơn về di trú. Trong quá khứ đã có không ít nước bị cấm, sau đó cải thiện được hệ thống, ký thỏa thuận chia sẻ thông tin
và dần dần được gỡ hoặc nới lỏng hạn chế. Với Lào thì cánh cửa không bị khóa vĩnh viễn, nhưng điều kiện để mở ra thì không phải là Lào có thể thực hiện ngay được. Vậy người Lào sang Mỹ để làm cái gì và trước nay đã có cộng đồng người Lào ở bên Mỹ hay chưa? Có một chi tiết thú vị như thế này, trong khi nước Mỹ hôm nay siết cửa cấm người Lào nhập cảnh mới, thì cộng đồng người Lào tại Mỹ lại không hề mới. Họ đã ở đó từ rất lâu, thậm chí là từ nửa thế kỷ trước. Đó là thời điểm của những cuộc chiến đỏ lửa. Lào không phải là một chiến trường quá nổi tiếng, nhưng lại là nơi Mỹ hiện diện cực kỳ sâu, đặc biệt là ở vùng núi phía Bắc. Mỹ từng tổ chức, huấn luyện và hỗ trợ nhiều lực lượng, trong đó có những người Hơ Mông và các sắc tộc vùng cao. Sau năm 1975, một làn sóng người Lào đã rời khỏi quê hương. Nhiều người lúc đó còn chưa biết nước Mỹ nằm ở đâu trên bản đồ. Nếu nhìn vào bản đồ nước Mỹ, bạn sẽ thấy cộng đồng người Lào tị nạn, di cư không tập trung ở những thành phố hào nhoáng, mà họ tụ về những bang tương đối là hiền lành và nhẹ nhàng. Với người Lào đa phần xuất thân từ nông thôn, vùng núi, quen với lối sống cộng đồng, những bang này dễ thích nghi hơn nhiều so với các siêu đô thị đắt đỏ. Khí hậu cũng là một yếu tố quan trọng, và một trong những bang được lựa chọn đó là Minnesota. Bang này có mùa đông lạnh nhưng môi trường sống tương đối yên tĩnh, nhiều không gian, phù hợp với những cộng đồng thích sống quây quần gắn kết, đặc biệt với người Hơ Mông. Việc sống gần nhau, giữ phong tục, ngôn ngữ và tín ngưỡng rất quan trọng. Minnesota vì thế dần trở thành nơi tập trung đông nhất của người Hơ Mông và người Lào tại Mỹ. Nhiều người gọi đây là thủ phủ không chính thức của cộng đồng này. Ở đó thì họ cũng lập chùa, cũng tổ chức những lễ hội, cũng duy trì ẩm thực truyền thống, cũng xây những cái sự hỗ trợ lẫn nhau. Điều đáng nói là cộng đồng này tuy khá khép kín nhưng lại khá bền, không ồn ào, không nổi bật trên truyền thông nhưng tồn tại lặng lẽ qua nhiều đời. Một chi tiết dễ hiểu lầm. Chính vì có cộng đồng Lào tồn tại lâu như vậy nên nhiều người hiểu nhầm rằng lệnh cấm của Mỹ là nhắm vào người gốc Lào nói chung. Thực tế thì không phải như vậy, Mỹ cũng không cấm người Mỹ gốc Lào, cũng không cấm những người có quốc tịch hay thẻ xanh hợp pháp. Lệnh cấm chỉ nhắm vào những người nhập cảnh mới, tức là những người mang hộ chiếu Lào xin visa vào Mỹ trong bối cảnh hiện nay. Nói cách khác thì lịch sử vẫn ở đó, cái cộng đồng này vẫn tồn tại, nhưng cánh cửa cho những người đến sau thì đang bị khép lại. Và đó chính là nghịch lý của chính sách di trú Mỹ bây giờ. Quá khứ được chấp nhận nhưng hiện tại sẽ bị kiểm soát chặt chẽ hơn bao giờ hết. Có một điểm rất dễ bị hiểu sai. Mỹ cấm công dân Lào nhập cảnh không có nghĩa là Mỹ bài xích người Lào hiện tại, không có nghĩa là Mỹ bài xích người gốc Lào. Những người Mỹ mang dòng máu Lào, những người Lào định cư hợp pháp hay thế hệ con cháu của họ hoàn toàn không bị ảnh hưởng. Tổng kết lại câu chuyện này, nếu phải gói gọn câu chuyện trong toàn bộ một ý duy nhất thì đó là như thế này. Mỹ không cấm người Lào, Mỹ không cấm người Lào vì họ không có điều kiện, vì họ nghèo, hay vì lý do nào khác, hay vì họ nguy hiểm, mà vì Lào đang không kiểm soát được theo tiêu chuẩn an ninh của Mỹ. Năng lực quản trị của họ còn hạn chế, dữ liệu chưa đủ mạnh. Tất cả những yếu tố này cộng lại khiến Mỹ không yên tâm. Trong thế giới ngày nay thì quyền lực không chỉ nằm ở quân đội hay kinh tế, mà còn nằm ở khả năng kiểm soát con người bằng dữ liệu. Và khi một nước nào đó chưa làm được điều này, họ sẽ phải trả giá bằng những cánh cửa bị đóng lại. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.
Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.